X-Watch số 1 bảo hành hậu mãi. X-Watch, đồng hồ thật, giá trị thật. Xin chào các khán giả của channel. Hôm nay thì chúng ta hãy cùng đổi gió một chút khi mà đến với series những chiếc đồng hồ của những người nổi tiếng. Xem nào chúng ta đã từng tìm hiểu những chiếc đồng hồ của các chính trị gia nổi tiếng trên thế giới, của các đời Tổng thống Mỹ hay thậm chí là của Chủ tịch Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong-un. Vậy thì hôm nay hãy cùng tìm hiểu những chiếc đồng hồ của các ông trùm tài chính trên thế giới để xem họ đeo những chiếc đồng hồ như thế nào nhé. 1. Tỷ phú Warren Buffett. Warren Buffett được mệnh danh là nhà tiên tri của Omaha. Ông đã đeo một chiếc đồng hồ Rolex vàng trị giá 34.050 USD trong nhiều năm qua. Là một người giản dị, không thích tiêu xài hoang phí, nhưng Warren Buffett cho biết ông là một người hâm mộ lớn của Rolex. Vì đây là một thương hiệu tuyệt vời, ông sẵn sàng chi tiền cho những chiếc đồng hồ của Rolex mà không cần suy nghĩ quá nhiều. 2. Lloyd Blankfein. Giám đốc điều hành Swatch Lloyd Blankfein chọn cho mình một chiếc Swatch với phong cách rock. Chiếc Swatch dao động từ 50 đến 245 USD, có vẻ không như kỳ vọng của nhiều người với một giám đốc điều hành ngân hàng đầu tư phố Wall. Chẳng ngạc nhiên lắm khi mà ông là một giám đốc rất là phong cách. Mình thích thì mình đeo thôi. Jack Bogle, người sáng lập của tập đoàn Vanguard, chỉ đeo chiếc đồng hồ 14 USD. Huyền thoại đầu tư Jack Bogle, người sáng lập ra tập đoàn Vanguard, chỉ đeo chiếc đồng hồ trị giá 14 USD do một cổ đông tặng từ lâu. Ông nói rằng, tôi nhận được chiếc đồng hồ từ một cổ đông ở California qua đường bưu điện. Chiếc đồng hồ này có in logo của công ty Vanguard, tên tôi và một cụm từ Still on Watch, ám chỉ các cổ đông vẫn đang tin tưởng và dõi theo hoạt động của tôi. Ông cho biết ông đã đeo chiếc đồng hồ này suốt từ đó để nhắc nhở bản thân luôn làm việc vì cả quyền lợi của các cổ đông, mặc dù ông biết giá trị vật chất của chiếc đồng hồ không đáng bao nhiêu. Vâng, tôi biết món quà này chỉ đáng giá khoảng 50 USD, thậm chí tôi đã kiểm tra giá tại các cửa hàng và được biết nó chỉ bán với giá sale chỉ còn 14 USD. Jack Bogle cho biết thêm. Jeffrey Gallagher, giám đốc điều hành quỹ đầu tư Double Capital. Bộ sưu tập đồng hồ của Jeffrey Gallagher chỉ được biết đến khi một loạt các tác phẩm nghệ thuật và tài sản cá nhân của ông bị đánh cắp. Theo báo cáo của Sở Cảnh sát Santa Monica, trong danh sách tài sản bị đánh cắp của ông thì có những chiếc đồng hồ hiệu Gasut, Breitling, Erlang & Sol, Tag Heuer và Patek Philippe với giá trị là hàng chục ngàn USD mỗi chiếc. Rất may là những chiếc đồng hồ đắt tiền bị đánh cắp của Jeffrey Gallagher được FBI tìm thấy và trả lại. Ông trùm đầu tư Bill Ackman, giám đốc điều hành của Pershing Square. Bill Ackman, giám đốc điều hành của quỹ đầu tư Pershing Capital Square, lựa chọn một chiếc đồng hồ thể thao màu đen và có mặt tối. Đó là một chiếc đồng hồ sang trọng và không hào nhoáng nhưng chưa thể xác định được thương hiệu. Tiếp theo là Phil Falcon, người sáng lập của Harbinger Capital và Light Square, đeo đồng hồ G-Shock. Người sáng lập của Harbinger Capital và Light Square, Phil Falcon đeo một chiếc đồng hồ thể thao màu đen giống loại Casio G-Shock kèm theo một số vòng đeo tay nhiều màu sắc làm từ hạt cườm rất là điệu đà. Và cuối cùng là James Grossman, giám đốc điều hành của Morgan Stanley và chiếc Daytona của Rolex. Theo tiết lộ của Ben Clymer, chiếc đồng hồ mà James Grossman, giám đốc điều hành của Morgan Stanley, đeo là chiếc đồng hồ bằng thép không rỉ hiệu Daytona của hãng Rolex. Có thể nhận xét rằng là các ông trùm tài chính của chúng ta khá là thích hãng đồng hồ Rolex. Và đó là lý do vì sao mà Rolex luôn luôn được coi là chiếc đồng hồ đế vương dành cho những người đàn ông thành đạt. Ngoài ra thì chúng ta còn có thể khá là ngạc nhiên với những ông trùm tài chính như là Lloyd Blankfein và Jack Bogle là những người mà đeo những chiếc đồng hồ khá là rẻ tiền. Có lẽ đó cũng chính là một cách để họ tạo nên phong cách và đẳng cấp của mình. Ý kiến của quý vị như thế nào? Hãy đưa ra trong những comment ngay dưới đây nhé. Đừng quên subscribe channel. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Các bạn đang theo dõi X-Channel, kênh review đồng hồ số 1 tại Việt Nam. Để cập nhật tất cả những video mới nhất và vô cùng hấp dẫn này của X-Channel thì hãy nhấn vào nút subscribe. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.